Đường bây giờ lại thành đông đúc nhỉ, như đường phố. Ngày mai còn đông nữa. Ngày mai nó đẹp còn đông nữa. Ngày mai đẹp còn Mai đông chẳng muốn nữa. đi đường này để ngắm. Hoàn thiện nốt công trình vỉa hè, đẹp ghê rồi. Mai chẳng muốn đi đường này, không qua làng, qua kia là. Nhưng mà cái khuôn viên làng mình nó đẹp. Mà lại có công trình đẹp. Này chẳng muốn đi qua. Nhà em còn một cây mai đây, hôm nào mang ra đây để trồng. To. Cũng bằng cây này nè. Em thì thích cây hay mua về nhà chặt. Hơi chói nhỉ. Khuôn viên của công viên đang hoàn thành. Khu vỉa hè đã được đổ sạch sẽ. Đẹp ghê rồi nhờ. À, đã trồng cây rồi đây. Thế là hết cái rãnh thối rồi, không còn rãnh thối rãnh bẩn nữa rồi. Ông Phụng nhờ những nhà đây sướng không? Bây giờ hết rãnh thối rãnh bẩn rồi.